phiền não chướng, tất giai tiêu diệt, phát bồ đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà, chí thành chí tiết, cầu vãng sanh Tây phương cực lạc quốc, thoát khỏi luân hồi sanh tử. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, hồi hướng cho các hương linh quan gia chánh chủ, lịch đại tôn thân cụ quyền thất tổ, nội ngoại song thân, của hương linh Phật tử tâm hùng, pháp danh Nguyên Bảo 59 tuổi, và các hương linh đang có mặt trong phòng, cùng các hương linh ở khu phố này, nương theo công đức niệm Phật lại Phật, phát bồ đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà, đồng vãng sanh Tây phương cực lạc quốc. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền bốn ơn nặng, dưới cứu khổ
Để tay bả lên đèn quay nha, để ngón tay sao sau này được. Chứ là hồi nãy chú khám chú thấy cái tay chân sao? Dạ con thấy tay chân là mềm. Là mềm ha. Cái lòng bàn chân là chú thấy là nóng hay lạnh? Dạ lòng bàn chân lạnh. Cái đầu gối là chú thấy nóng hay lạnh? Dạ đầu gối lạnh. Lạnh. Cái bụng chú thấy nóng hay lạnh? Dạ cái bụng lạnh. Lạnh. Cái ngực? Dạ cái ngực lạnh. Còn lạnh luôn. Cái cổ chú thấy nóng hay lạnh? Dạ cái cổ lạnh. Lạnh. Trên trán? Dạ trên trán lạnh luôn. Lạnh luôn. Trên đỉnh đầu? Dạ trên đỉnh đầu nóng. Nóng ấm ha. Dạ. Dạ. Cảm ơn thầy. Thầy gì là Con thầy dạ con cảm ơn thầy với đạo tràng cho chồng con. Rồi, vậy là cả.